Không cần tốn nhiều thời gian tìm sound effect bởi bạn có thể tạo ra nó. Nếu bạn quá chán với việc mất hàng giờ đồng hồ tìm kiếm sound effect cho video của mình, hãy thử ngay cách này của Taki biết tuột nhé. Nó sẽ giúp bạn tiết kiệm rất nhiều thời gian đó. Bước 1, bạn hãy truy cập vào trang web có tên là Stable Audio, sau đó đăng nhập với Gmail là có thể sử dụng được rồi. Bước 2, bạn hãy nhận vào Generate Music, sau đó trang web sẽ dẫn bạn tới giao diện như thế này để bạn có thể tạo sound effect bằng câu lệnh. Bước 3, tại đây bạn hãy nhập những từ khóa liên quan tới âm thanh bạn muốn nhận được bằng tiếng Anh. Nếu không biết tiếng Anh cũng không sao cả, bạn hoàn toàn có thể sử dụng Google Dịch rồi copy câu lệnh đó vào đây. Bây giờ để Taki thử tạo sound effect cho bạn xem nhé. Taki muốn tạo ra sound effect của một chú gà, rồi nhận vào mũi tên này để AI tạo, và đây là kết quả. Nếu các bạn đã ưng ý với âm thanh này thì hãy nhận lưu và sử dụng thôi.